anh cộng đấy hạnh phúc, may mắn, cùng tự hào khi đứng đây bên em ngày hôm nay. Anh cảm ơn em đã chấp nhận anh vì chính con người của anh, chứ không phải người mà em muốn anh trở thành. Cảm ơn em đã cho anh thể hiện bản thân theo một cách anh thấy là phù hợp nhất. Xứng đáng là một người cha tuyệt vời nhất trên thế giới này. Vì vậy, em biết mình đã chọn đúng người rồi. I never knew how much I never knew. Seeing the world once you changed the view. Gave you my heart, it's yours to the end. This love is hard to comprehend. Anh yêu em vì khi anh cần một người bạn, em là người bên anh lắng nghe và thấu hiểu. Khi anh cần sự giúp đỡ, em đỡ bên anh, hỗ trợ anh, không điều kiện gì cả. Ngày tháng vừa qua anh hiểu em là con người có lòng nhân ái, bao dung, yêu và ghét rõ ràng. Dù có lúc em tỏ vẻ là người dữ lắm, nhưng nói thật, phải không dữ tí nào. Còn những việc hàng ngày, anh biết em sẽ là người vợ, người mẹ tuyệt vời của con chúng ta. Anh sẽ bên em và chăm sóc em suốt đời. Hãy sống và yêu nhau một cách trọn vẹn. You're the feeling in my soul. Every sunrise turns to gold. Mỗi khi gặp điều gì khó khăn, anh đều nói, đừng lo, em quên rằng ở bên cạnh em còn có anh sao. Em biết ơn vì ông trời đã cho mình gặp và yêu nhau. Có những lúc, em nghĩ nếu như thiếu anh thì cuộc sống của em sẽ chẳng còn gì ý nghĩa nữa. Vì vậy, anh chính là gia vị trong cuộc đời của em. Để ngày hôm nay chúng ta đã đứng ở đây và em được chính thức gọi anh là chồng ơi. Nha, em yêu anh.